Yo, chào mừng anh em trở lại với Nubiland. Qua hở game thủ phần 1 đã đưa chúng ta trở về tuổi thơ tràn đầy những hoài niệm. Giờ đây, Nubiland sẽ mang lại cho các người anh em phần 2 của hồi ức game thủ. Và ở phần này, chúng ta sẽ cùng nhau nhớ lại những lần đầu tiên được tiếp xúc với các tựa game trên PC và đặc biệt được bước chân vào thế giới Internet. Anh em nhớ bật phụ đề để có thể coi rõ hơn nội dung nhé. Let's go! Starcraft là tựa game đình đám của dòng game chiến lược thời gian thực thuộc nhà phát hành Blizzard. Đây là tựa game được kết hợp yếu tố viễn tưởng và chiến tranh, thứ mà ngày xưa khiến chúng ta phải mê đắm khi được thả mình vào vai những chỉ huy quyền lực trong thế giới gồm những chiến binh Terran mạnh mẽ, đội quân Protoss với công nghệ tối tân hay sự hoang dại của bầy Zerg háu đói. Điều đặc biệt đáng nhớ của tựa game này đó chính là lối chơi xây dựng căn cứ, đào tạo nhiều loại chủng binh và tham gia những trận chiến thật sự hoành tráng ở trong thế giới của Starcraft. Những chiếc xe tăng chống càn mạnh mẽ của Terran, đội quân Zerg với số lượng đông khủng khiếp hay máy bay ruồi hủy diệt của Protoss có thể giờ đây vẫn còn nằm in sâu trong tiềm thức của các người anh em newbie nhỉ? Nói đến thế giới của Warcraft 3 thì cốt truyện là diễn biến chính của sự biến chất của hoàng tử Arthas, sức mạnh của Lich King, Illidan với cái khao khát được công nhận và thèm khát sức mạnh luôn làm mọi việc theo ý của mình, và thanh niên Orthrone mở đường giải cứu lấy dân tộc. Hầu hết ngày xưa khi chơi phần campaign thì mình chỉ vào chơi cho vui. Gần đây thì mình có thời gian tìm hiểu thêm thì thấy cốt truyện Warcraft 3 nói riêng và cả thế giới Warcraft nói chung cực kỳ lôi cuốn nha anh em. Nếu mọi người có thời gian tìm hiểu từ đầu tới cuối, có khi sẽ phải trở lại cày cuốc tựa game này một lần nữa đấy. Sự phát triển của Warcraft 3 thời đó, ngoài việc nằm ở gameplay chiến lược thời gian thực cực kỳ hot, thì cũng còn do một cộng đồng game thủ lớn mạnh phát triển không ngừng nghỉ để tạo nên các custom map với hệ thống gameplay độc đáo. Thêm vào đó, nhiều anh em cũng biết trong cộng đồng game thủ Warcraft 3 luôn xuất hiện những cây bút sáng tạo, những người tạo ra những cốt truyện tách riêng biệt với nhà phát hành để kể về nhân vật mà mình yêu thích, mang lại cảm giác cực kỳ hào hứng cho người đọc. Mới đây, Blizzard đã tung ra bản remake cho tựa game huyền thoại này, nhưng đáng tiếc lại nhận lại vô số gạch đá của cộng đồng game thủ. Có thể nói chung là Blizzard đã treo đầu dê bán thịt chó với hệ thống gameplay không được như mong đợi, không tôn trọng sức sáng tạo của cộng đồng game thủ, và sự ích kỷ của họ đã khiến tựa game huyền thoại này mất điểm sâu sắc trong lòng người hâm mộ. Nói thật thì bản thân tôi thật sự không thích tựa game này lắm. Cơ bản là ấn tượng xấu đó anh em à. Trước có vào chơi một lần và bị cái game này ám đến nỗi tối cứ ngủ mơ thấy ác mộng. Tựa game tuy không thuộc về thể loại kinh dị nhưng màu sắc và bối cảnh trong game lại mang đến sự đen tối và chết chóc một cách rùng mình. 8 class nhân vật luôn sẵn sàng và muôn kiểu lối chơi tùy theo ý thích của bạn. Bạn có thể trở thành những nhân vật mạnh mẽ, xông pha nơi tiền tuyến như một Barbarian hoang dại hay Paladin hiên ngang, hòa mình vào dòng xoáy ma thuật và phép thuật triệu hồi cùng với Druid và Necromancer, nhanh nhẹn, chết chóc khi hóa thân thành những cô nàng Assassin hay Amazon quyến rũ. Lao mình vào những trận chiến đẫm máu, chống lại hàng trăm loại quái vật, tiêu diệt những con boss khủng để tìm kiếm trang bị hiếm, thuê những chiến binh mạnh mẽ cùng phiêu lưu hay chật vật tìm lối thoát khỏi các mê cung đầy cạm bẫy là tất cả những gì mà Diablo 2 mang lại cho bạn. Bản Diablo 3 cũng đã xuất hiện khá lâu, nhưng thời đó thì mình không có điều kiện cũng như bản thân không đủ đam mê để trải nghiệm. Có anh em nào đam mê và là bác học của tựa game này thì kể lại cho tụi mình nghe trải nghiệm của anh em về Diablo 3 ở dưới comment nhé. Cũng như những tựa game khác của Blizzard thì bản thân Diablo mang cho mình một cốt truyện cực kỳ lôi cuốn về sự tồn tại của tam giới, trong đó kể về các lần sa ngã của thiên thần hay sự thâm hiểm của những chú quỷ. Có lẽ vào một ngày chiều mưa buồn chán của tháng 6, anh em và Nubiland sẽ tìm lại tựa game này, đưa bản thân một lần nữa vào các cuộc phiêu lưu lành ít dữ nhiều của thế giới Diablo đen tối đó thì sao? Và đã đến lúc cái thời điểm quán net ra đời, là lúc mà chúng ta lần đầu tiên được biết đến khái niệm game online. Mà nhắc tới game online đời đầu là không thể nào mà không nhắc tới MMO. Cùng nhau nhìn lại lần đầu tiên bước chân vào thị trấn Laurasia yên bình với thanh vũ khí ghẻ, rồi cùng phiêu lưu và khám phá Lost Tower cho đến sau này trở nên khôn lớn và mạnh mẽ để mang trên mình đôi cánh và vươn lên vùng trời Icarus.
Ngày xưa, các anh em chọn role nào để yêu thích nhỉ? Những Dark Knight xôi thịt với khả năng xoay kiếm bá đạo, hay là lãng tử đầy quyền năng như Dark Wizards? Với các nàng tiên ép xinh xắn thì các người anh em chọn đi theo đường chiến, cùng một kỹ năng cung thủ điệu nghệ, hay một cô nàng ép búp luôn hết mình vì đồng đội? Rồi còn phải kể đến anh chàng Magic Gladiator đầu tóc vuốt keo các thứ, nên không thể trang bị mũ giáp vì sợ hư tóc hay sao ấy. Stop it. Get some help. Hóa thân vào Dark Lord tối thượng cùng với chiến mã và quả chiến. Ở thời điểm đó thì Mu hầu như thống trị mọi quán net. Nha nha Mu, người Mu, người chơi cho vui cũng có, người cày cuốc cũng có. Không biết ngày xưa có anh em nào phải kiếm một cái miếng bìa cứng nhét vào cái khe của chuột phải để tự xoay kiếm hay quay ma mà farm level cả đêm không? Hiện tại thì có rất nhiều nhà phát hành game, thậm chí là cả web gen cũng đang cố gắng phục hồi Mu qua các nền tảng web game, mobile game. Nhưng rất đáng tiếc, cái cảm giác quá khứ ấy khó mà thể nào nhặt phai được trong lòng game thủ. Dù các nhà phát hành đã đưa ra những gameplay mới lạ hơn, nhiều nhân vật hơn, nhưng cũng không thể nào đưa game thủ trở lại tựa game này một cách mạnh mẽ như xưa. Hay đơn giản là cái giá trị xưa cũ của tựa game đã in sâu trong lòng anh em, khiến chúng ta không muốn thay đổi nó bằng một thứ gì đó mới nhỉ? Tựa game của nhà phát hành Asiasoft luôn là cái tên đi đầu và mãi là huyền thoại của dòng game bắn súng tọa độ. Chế độ gameplay quá đặc sắc khiến bạn chỉ cần thử ngồi vào máy, làm vài trận game bao đi, rồi sẽ có cảm giác bị cuốn hút vào cái vòng xoáy ma mị của việc canh góc, tọa độ, hướng gió, sử dụng chiêu thức một cách đặc sắc là như thế nào. Ngày xưa khi ở net, không Mu thì cũng là game bao, và khi bước chân vào thế giới vui nhộn đầy màu sắc ấy thì chúng ta cảm thấy mình như những giáo sư của bộ môn hình học không gian và vật lý, khi mà những nguyên tắc về hình học và trọng lượng đều phát triển tối đa trong não bộ khi tham gia một trận đấu súng ở tựa game này. Tham gia vào trận đấu, chúng ta sẽ chọn cho mình một cỗ máy chiến đấu phù hợp với lối chơi của mình. Aduka với độ phổ biến rộng rãi, Boomerang cho những game thủ não to, cho đến Bigfoot với lối chơi đưa người về lòng đất. Và còn rất nhiều mobile đặc sắc nữa. Ở thời điểm đó, chơi với mấy ông trình độ cao mà nhân phẩm lại gắt nữa thì cứ random sau đó là triệu hồi ra được ngựa và cả rồng bá cờ mờ nó đạo. Ngoài ra, Gumball còn mang đến cho chúng ta hệ thống set đồ trang bị khá dễ thương và cũng ngầu lòi nữa. Anh em newbie chắc chỉ ôm khư khư cái set quần bơi rồi vác cái hòm sau lưng rồi chăm chỉ cày tiền lên đồ nhỉ. Sau này có những tựa game đi sau cũng nối bước Gumball đến với cộng đồng game thủ Việt, và trong đó có những cái tên tiêu biểu như Gunny chẳng hạn. Nhưng mà để vượt qua cái bóng quá lớn của Gumball có vẻ là một vấn đề lớn. Ôi, cái quá khứ lại về với tôi rồi. Sự mạnh mẽ, cứng cáp, kiên định ở Thiếu Lâm, Thiên Vương Bang, bí hiểm và ngầu lòi như Đường Môn và Ngũ Độc, cho đến một tay trấn thiên hạ cùng Cái Bàn và Thiên Nhãn Giáo, dẫn lối chúng sinh, nội lực tràn trề với Nga Mì, Võ Đàn và cuối cùng là đao pháp tối thượng của Côn Lôn và Thúy Yên. Quả bom tấn game online đầu tiên tại thị trường game Việt Nam và được cộng đồng game thủ đón chào một cách mãnh liệt nhất, có lẽ không có tên nào có thể vượt qua được Võ Lâm truyền kỳ. Tựa game đưa chúng ta sống trong thế giới ngập tràn võ công và bí kíp của những môn phái trên toàn cõi Trung Hoa. Hệ thống ngũ hành tương khắc, hiệu ứng chiêu thức đẹp mắt, gameplay thế giới mở và lựa chọn hướng đi cho nhân vật tùy theo ý thích của người chơi, thứ khiến bao nhiêu game thủ bỏ ăn, bỏ học, bỏ ngủ để cày cuốc. Và rồi chính người chơi sẽ được thân chinh vào những trận chiến đỉnh cao của chiến trường Tống Kim, tham gia những trận công thành nảy lửa hay thể hiện sự đoàn kết trong những lần ban hội tranh đấu. Không biết có phải do tâm nhìn và đánh giá về game của chúng ta ngày càng khắt khe hay không, nhưng để công bằng mà nói thì hầu như mọi thứ cuốn hút của một tựa game online thời đó đều quy tụ ở Võ Lâm truyền kỳ. Một lối chơi lâu dài, sự tương tác của người chơi hầu như đạt mức tối đa, và hệ thống chiêu thức cùng điểm tiềm năng của nhân vật cũng hoàn toàn do người chơi quyết định, là tất cả những thứ đã mang đến sự thành công của tựa game thời điểm đó. Bản thân mình thì không quá nhiều kiến thức về tựa game này, chỉ biết chút chút về các chế độ, gameplay, BK hay là làm nhiệm vụ này nọ thôi. Chủ yếu ngày xưa cũng không có máu cày cuốc võ lâm cho lắm. Hồi đó mê chơi thì khách giang hồ đó mấy má ơi. Vậy thì anh em nào là những top server, những ông thần BK thì cùng nhau thảo luận và ôm lại kỷ niệm của tựa game bom tấn này ở bên dưới phần comment nhé. Thật ra, mình định mang lại thêm cho series này 2 tựa game Audition và Đột Kích, nhưng nếu thêm vào thì thời lượng của video quá dài, và mình lại không quá rành rọt về 2 tựa game này lắm, nên nhiều khi sẽ mang lại cảm giác chán cho các người anh em.
cái quan trọng của video là mang lại cho anh em những hồi ức đẹp về tựa game đã gắn liền với ký ức tuổi thơ. Và trong đó, D-Day, đặc biệt là Dota, chính là lý do mình muốn gắn bó với việc chơi game và cũng là nguồn động lực cho mình đi sâu hơn về thế giới game sau này. Và bây giờ, tụi mình cùng nhớ về hai tựa game này nhé. D-Day là một custom map trên nền tảng game Warcraft 3. Thật ra mình cũng không biết rõ D-Day hay Dota là game tạo nên nền tảng gameplay MOBA sau này. Nhưng nếu đã trải qua hai tựa game thì có thể biết cả hai tựa game đều có lối chơi và tính đặc sắc riêng. Việc chia map làm 3 đường chính, người chơi có thể tìm vàng và kinh nghiệm qua việc tiêu diệt những quái vật được thả ra. Chúng ta sẽ được lựa chọn một vị tướng gồm 4 chiêu thức. Việc kết hợp các chiêu thức sẽ tạo ra những combo mạnh mẽ, giành lợi thế trước đối phương và tấn công vào nhà chính của họ. Những vị tướng đặc sắc trong D-Day có thể kể đến như Blade, Takada, Demon Hunter, Sirak, Lulu hay Akimon. Finally, cuối cùng cũng đến tựa game ảnh hưởng tới mình nhiều nhất. Trước khi nói về tựa game này, hãy tâm sự một chút nào. Trong đây có ai là fan của Star Boba, cùng những cái tên như Sosun, Yuna, David, Archie không? Riêng tôi là fan cứng của Yuna qua trận đấu vs E-Home. Đó là một trận đấu Yuna nhà mình khiến cho đội trưởng E-Home là 820 trở thành một cái máy hút tên chính hiệu với BOTM ở trong tay mình. Tựa game được sáng tạo và phát triển bởi iFrog. Dota hay cái tên Dota 1 cũng là một custom game trên nền tảng Warcraft 3. Việc gameplay đặc sắc và cuốn hút, môi trường cạnh tranh cao khiến Dota nhanh chóng chiếm được cảm tình của game thủ để vươn lên trở thành một tựa game đình đám. Kèm theo đó mang định nghĩa eSports đến với cộng đồng game thủ Việt. Cùng với những tựa game khác thì Dota đã mang lại kha khá sự thành công và danh tiếng của game thủ Việt Nam. Đây chính là nền tảng sau này cho những tựa game mang lối chơi tương tự mạnh dạn phát triển như Horn, LOL và trên nền tảng mobile game chúng ta có Liên Quân. Sau này Valve đã hợp tác với iFrog cũng như nẫn tay trên của Blizzard để làm ra Dota 2 và vẫn đang phát triển mạnh mẽ cho đến giờ. Đây chắc là lý do Blizzard cây cú không cho game thủ Warcraft 3 remake chủ quyền những custom game họ làm ra nữa nè. Việc tìm đủ một team 5 người hay kề vai sát cánh với các chiến hữu trong những trận Dota căng thẳng chưa bao giờ khiến anh em thất vọng nhỉ? Dù ngày xưa xuất hiện nhiều trường hợp như raid quit, hack map hay phá game, và thời điểm đó chưa phát triển hệ thống report, nhưng kỳ lạ là nó cũng không thể làm nản lòng những game thủ đam mê tựa game này. Một ngày không được đánh một trận Dota chán vô cùng. Dù hiện tại thực sự mình không thể quen với Dota 2, nhiều lần cũng đã thử chơi lại và bản thân cũng đang tiếp cận những tựa game mới như Liên Minh Huyền Thoại, nhưng cảm giác bước vào trận đấu khiến tim mình đập thình thịch đã không còn nữa. Thôi thì cái gì đã qua thì hãy cứ nhớ nó như một ký ức đẹp mọi người hen. Và đến đây thì cũng đã kết thúc hồi ức game thủ 2 rồi. Cảm ơn các người anh em đã ủng hộ series này của Nubiland nhé. Chúng mình biết còn rất nhiều tựa game mà chúng mình chưa nói tới như Counter-Strike, AoE, Red Alert, Commander. Nhưng vì thời lượng video có hạn và chúng mình muốn đưa những tựa game mà tụi mình có kiến thức và đã trải nghiệm để có cái nhìn trực quan hơn. Cảm ơn mọi người đã ủng hộ Nubiland. Mọi người nhớ like, subscribe và nhấn chuông thông báo để chờ video mới nhé.